các quý vị đại biểu, chúng ta cùng đứng dậy dự lễ thả rồng và cùng hát vang bài hát Nối vòng tay lớn. Xin trân trọng kính mời các quý vị đại biểu. Thăng Long Đông Đô Hà Nội, trái tim yêu thương của Tổ quốc Việt Nam, rồng bay lên tượng trưng cho sức mạnh đoàn kết, ý chí vươn lên mở rộng vòng tay với bạn bè khắp năm châu. Tổ quốc Việt Nam bên nhau tự hào vì đất nước, thế hệ trẻ hôm nay luôn phát huy truyền thống yêu nước, tự lực tự cường, năng động sáng tạo trong các cuộc đổi mới đất nước, khỏe để xây dựng đất nước, khỏe để bảo vệ Tổ quốc Việt Nam giàu mạnh. Thank you.